Xin chào! Lần này mình gửi đến các bạn một video ngắn hơn thường lệ vì mình đang chuẩn bị về nước chơi và cũng đang chuẩn bị quay một video hơi phức tạp và rất đặc biệt. Tuy nhiên, mặc dù video này ngắn nhưng mình vẫn thấy nó rất quan trọng vì mình sẽ giới thiệu cho các bạn 18 từ mà người Việt nào. Ok, không phải tất cả mọi người, nhưng gần như bạn nào cũng phát âm sai. Và những từ sau đây không phải khó đọc mà chỉ là hình như các bạn đã bị dạy sai về cách phát âm của chúng, hoặc là các bạn đã tự đoán về cách phát âm nhưng sự đoán của các bạn lại không chính xác. Chúng ta bắt đầu với từ island. Quá nhiều bạn chưa biết rằng chữ S trong từ này hoàn toàn câm. Các bạn cứ đọc nó nhưng không có chữ S đi. Island. Một từ tương tự là vehicle. Tất cả các học sinh của mình đều đọc nó là vehicle. Không. Các bạn hãy chú ý, trọng âm nằm tại âm tiết đầu. Chữ H là âm câm, chữ I được đọc là và các bạn chú ý phát âm O ở cuối từ. Vehicle. Từ tiếp theo, stomach. Mình đã nhắc đến một lần rồi, nhưng mình nghĩ mình phải nhắc lại. Hai chữ CH được đọc hoàn toàn giống chữ K. Stomach. Và từ ache cũng thế. Các bạn hãy hình dung là nó được đánh vần như thế này. Ache. Còn một từ nữa cũng có âm câm là foreigner. Có lẽ bạn đã biết rằng chữ G không được đọc, nhưng thậm chí nhiều bạn đã biết điều đó vẫn phát âm sai từ này thành foreigner. No. Trọng âm nằm tại âm tiết đầu và hai chữ EI được đọc là foreigner. Bây giờ mình tiếp đến một số từ mà các bạn hãy đọc nhầm một chữ. Thứ nhất là women. Mình thấy rất nhiều người đọc nó giống dạng số ít. Woman. Sự khác biệt là dạng số ít thì chữ O được đọc là woman. Còn dạng số nhiều thì chữ O được đọc là women. Từ tiếp theo là meter. Chắc mình đã nghe khoảng 3 người Việt đọc chuẩn từ này. Nó không phải met, cũng không phải meter, mà là meter. Chữ Y đầu tiên được đọc là E. Người Mỹ bọn mình nói meter, người Anh nói meter, nhưng chẳng ai nói meter cả. Tiếp theo là một từ thường bị mắc hai lỗi sai khác nhau. Colleague. Nhiều bạn đọc nó giống hệt college. Không. Thứ nhất, phần này được đọc là E, còn chữ G được đọc là G, chứ không phải J. Colleague. Và một mẹo nhỏ là các bạn có thể thay từ đó bằng coworker. Nhiều khi nó còn phù hợp hơn colleague, tại vì colleague thường mang tính chất là đồng nghiệp trong một công việc tri óc như giáo sư, bác sĩ, nhà báo, đại loại thế. Cho nên nếu bạn đang đi làm hành chính hoặc nhân sự chẳng hạn thì coworker chính xác hơn. Ok, tiếp theo là một lỗi sai huyền thoại của người Việt. Clothes. Không phải clothes, cũng không phải closes. Nó chỉ có một âm tiết thôi. Clothes. Có lẽ các bạn thấy rất khó đọc âm và âm z liền nhau. Và mình cũng thế. Bình thường, người Mỹ đọc từ này giống hệt clothes. I like the clothes you're wearing. Ok, vừa rồi là một từ thường bị đọc thừa âm tiết. Và sau đây là một từ thường bị đọc thiếu. Recipe. Mình đã nghe cả receipt và recite, nhưng cách đọc chuẩn là 3 âm tiết với trọng âm tại âm tiết đầu. Recipe. Còn một từ mình nghĩ mình thực sự chưa bao giờ nghe một người Việt nào đọc chuẩn là pizza. Các bạn thường đọc nó mà không có trọng âm ở đâu hết và cũng đọc nhầm hai chữ Z. Pizza. Không, phải có trọng âm tại âm tiết đầu. Với cả hai chữ Z đó được đọc như chữ T với S. Pizza. Các bạn thường nói meet someone đi. Meet someone. Meet someone. Và bây giờ thì bỏ phần cuối của someone. Pizza. Pizza. Bây giờ chúng ta tiếp đến phần cuối cùng là những từ các bạn thường mắc lỗi về trọng âm. Đầu tiên là teen và T. Ví dụ như 18 và 80. Mình đã nghe rất nhiều sinh viên năm nhất nói họ 80 tuổi rồi. I'm 80 years old. Sự khác biệt như thế này. Những từ T chỉ có trọng âm vào âm tiết đầu. 80. Còn những từ teen có trọng âm vào cả hai. 18. Các bạn nghe sự khác biệt nhé. I'm 80 years old. I'm 18 years old. Những từ còn lại chúng ta xem nhanh. Các bạn chú ý thật kỹ nhé. Đây không phải photographer mà là photographer. Đất nước này không phải Korea mà là Korea. Nhạc cụ này không phải guitar mà là guitar. Môn học này không phải literature mà là literature. Không phải disease mà là disease. Và cuối cùng, một từ liên quan đến YouTube này. Không phải comment mà là comment. Ok, thế là xong. Mình hy vọng video này đã giúp bạn sửa một số lỗi phát âm. Nhưng đương nhiên là mình không thể sửa hết các lỗi phát âm của từng người đang xem. Không đủ thời gian đâu. Chính vì thế, mình muốn giới thiệu một ứng dụng mình nghĩ sẽ có ích rất lớn đối với các bạn.
Nó là Elsa, một ứng dụng chỉnh phát âm do một người Việt sáng lập. Dùng Elsa rất thú vị. Ví dụ, nó đưa ra một từ hoặc cụm từ, mình thường nói We have 10 minutes left. Và nếu phát âm sai thì nó sẽ chỉnh. Bây giờ mình sẽ thử phát âm sai theo một cách khác. We have 10 minutes left. Và bây giờ phát âm đúng. We have 10 minutes left. Aha! Nó cũng có một bộ từ điển rất đầy đủ, nên bạn có thể tập bất kỳ từ nào đang khiến bạn khó khăn. Pizza, pizza, pizza. Mình đang hợp tác với công ty Elsa, nên bạn sẽ được nhận gói khuyến mại giảm giá đến 80% nếu nhập mã Dan Howard khi mua nó. Bạn chỉ cần làm theo cách sau. Tải Elsa Speak tại Google Play hoặc the App Store. Bạn có thể dùng miễn phí trong 7 ngày. Sau đó, nếu muốn tiếp tục sử dụng, bạn hãy vào trang elsaspeak.com/Dan Howard. Ở đây, bạn có thể chọn gói sử dụng phù hợp nhất với bạn. Gói 1 tháng sẽ được giảm giá 10%, gói 3 tháng thì 20%, gói 1 năm thì 25%, còn gói không giới hạn thì 80%. Wow! Nếu bạn có thể tín dụng thì có thể thanh toán ngay tại trang này. Còn nếu không thì bạn cũng có thể gửi tiền qua ngân hàng. Bạn chỉ cần chuyển tiền vào tài khoản của Elsa theo gói bạn đã chọn. Có các chi tiết về tài khoản của Elsa ở đây. Và một điều rất quan trọng là trong phần ghi chú thì bạn phải điền cái email của bạn danhoward@theinternet.com, số điện thoại của bạn 0123456789 và mã khuyến mại Dan Howard. Trong vòng 24 tiếng sau đó, Elsa sẽ gửi một mã kích hoạt cho bạn qua email. Thế là xong. Chúc các bạn chỉnh phát âm vui vẻ nhé!